Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu, làng chúng tôi có một quy định đặc biệt. Mỗi gia đình chỉ có thể sinh một em bé. Muốn sinh người thứ hai, trừ khi đứa thứ nhất chớt bất ngờ. Và tôi đã bị thiêu sống. Chờ thân thể tôi biến thành tro tàn, linh hồn tôi bay lên bầu trời. Tôi nhìn bố mẹ khóc. Tôi muốn nói với họ rằng linh hồn vẫn còn đó. Đừng khóc nữa, sau khi xem xương của mình được chôn cất. Tôi cứ tưởng mình sẽ tái sinh hoặc biến mất. Nhưng không. Chỉ là từ đó về sau bị nhốt ở mộ phần. Đôi khi ngồi trên mộ, có thể gặp mẹ để nói chuyện. Nói muốn tôi chúc phúc cho em trai. Sau đó em trai được sinh ra. Mẹ tôi không bao giờ nói chuyện với tôi nữa. Ngày mẹ sinh em trai, trên mộ tôi có một người phụ nữ lạ. Cô ấy vuốt ve mộ tôi. Trong mắt thương hại, lại là một đứa trẻ đáng thương. Đi thôi, dì đưa con về nhà. Hắn nhìn thấy tôi không kịp nghĩ nhiều. Trước mắt tôi tối sầm lại, cho tôi có ý thức. Tất cả những gì tôi thấy đều là búp bê Barbie xinh đẹp. Tôi biết nơi này, đây là cửa hàng đồ chơi duy nhất của khu này. Mỗi lần đi ngang qua tôi đều nhìn cửa sổ rất lâu. Nhìn cái gì? Nhà mình nghèo, không đủ tiền mua đồ chơi ở đây. Về nhà. Tên tôi là Đản Đản. Barbie đang nói chuyện. Tôi là San. Tôi là Giang. Ngày càng nhiều búp bê mở miệng. Lúc này, người phụ nữ lạ mặt xuất hiện ở mộ tôi. Sau này con sẽ được gọi là Thiên Thiên, được không? Bé ngoan, cô ấy cười và chạm vào đầu tôi. Đây là lần đầu tiên tôi cảm thấy sự ấm áp của lòng bàn tay người lớn. Bố mẹ tôi chưa bao giờ chạm vào tôi trước đây. Họ chỉ ghét bỏ mắng tôi sẽ tức giận vì tốn tiền. Nhưng không phải tôi đã chớt sao? Làm thế nào tôi có thể cảm nhận được nhiệt độ? Dì là ai? Con có thể gọi tôi là anh gì? Dì ấy cười rất dịu dàng. Dì, không phải tôi chớt rồi sao? Đây là đâu? Bé ngoan, đây là nhà mới của em. Sau này em sẽ là con búp bê trong cửa hàng của dì. Dì sẽ cho em về nhà. Em bé ngoan cần công bằng. Dì, Thiên Thiên có phải là búp bê đẹp nhất không? Thiên Thiên là đẹp nhất. Được rồi, tôi sẽ là em bé ngoan. Em nhất định phải mãi mãi thích dì. Thời gian ở cửa hàng rất vui. Đến tối, tôi sẽ chơi đùa với bạn bè. Nước phun, tích đến tắc. Gấu cung cấp cho chúng tôi đạo cụ. Nghe nói hắn bị người xấu rất nhầm. Người xấu bị bắt, bị chia cắt với gia đình. Mang cho cốt của tôi rắc cùng với mọi người. Váy hồng đẹp bị chớt đuối. Nó sẽ phun nước ngay khi quá khích, như nước suối phun ra. Những ngày hạnh phúc luôn nhanh chóng. Gấu bông hôm nay được con trai của khách hàng mua đi rồi. Dì nói số phận của anh ấy đã đến. Người báo ứng cũng nên bắt đầu. Đêm đó, chúng tôi lại đang cầm xương của tôi. Trời tôn ngộ không ánh bạch cốt tinh. Gấu bông đã về. Anh ấy nói anh ấy quay lại để chào tạm biệt chúng tôi. Hắn sắp tan biến đầu thai rồi. Ngày hôm sau, cửa hàng lại có khách hàng mới. Là bố mẹ tôi. Họ nắm tay em trai nhìn những người khác. Vừa nhìn con búp bê vừa nói. Nghe chưa? Hôm qua cả ba người nhà họ Vương đều bị rớt. Giống như đầu bị chật hết rồi. Tội ác. Có thể là báo ứng của nhà họ không? Họ đó, năm đó không phải là bị bọn họ tìm cách sinh con thứ hai. Đừng nói nữa. Thật đáng sợ. Có ai trong làng này không có tội cơ chứ? Ông nội cũng đến. Chào khách. Dì nhìn rất chuẩn. Nói chuyện, khách hàng cần gì? Để tôi giới thiệu với các bạn. Bà chủ, con búp bê này bao nhiêu tiền? Bố mẹ chỉ vào tôi. Nhưng không phải nói nhà không mua được búp bê ở đây sao? Tôi muốn cái này. Chúng ta có thể mua cái nào rẻ hơn không? Dì chỉ vào con búp bê là tôi. 888, lại chỉ vào con duy nhất này. 666 đã giảm giá. Búp bê 818. Búp bê 526. Đắt quá. Cướp tiền sao? Chúng tôi không cần nữa. Nói xong ba mẹ liền kéo em trai đi. Tôi muốn con búp bê đó. Không cho tôi thì tôi sẽ chớp. Tôi nhìn mắt bố tôi đỏ lên. Nâng lòng bàn tay lên định tát mạnh. Hắn từng đánh tôi như vậy. Hóa ra anh ta chỉ lấy ví ra. Con búp bê này chúng tôi mua rồi. Bạn có thể sử dụng thẻ sau không? Khi thanh toán xong, dì tôi đưa tôi cho anh ta. Đây là lần đầu tiên bố tôi ôm tôi. Thì ra hắn cũng có thể dịu dàng như vậy. Lần này vui quá. Thằng nhóc. Ai bảo con là con trai quý giá của tôi? Con muốn gì ta cũng sẽ cho con. Bao gồm cả cuộc sống của lão tử. Ha ha ha. Anh ấy đưa tôi lên đặt trước mặt em trai đùa tôi với hắn. Cùng anh ấy cười ha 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 về đến nhà. Nhưng hình như không phải là nhà trong trí nhớ của tôi. Không có ảnh của tôi ở đây. Không có phòng của tôi. Em trai tôi kéo mạnh tóc tôi. Ha ha, vui quá. Con thích là được rồi, mẹ cũng không ngăn cản. Ngược lại còn nhẹ nhàng ôm hắn. Đây là sự dịu dàng mà tôi chưa từng thấy trước đây. Căn phòng dưới đất rất lớn. Tôi được đặt trong cửa sổ đồ chơi của anh ấy. Bên trong có rất nhiều búp bê mà tôi chưa từng thấy. Tôi không thể rời khỏi búp bê ban ngày. Tôi không thể di chuyển tự do cho đến tối. Tôi bay về phòng bố mẹ. Muốn nói với họ rằng con họ đã trở lại. Nhưng ở cửa lại nghe thấy mẹ nói chuyện với ba. Sắp tới là ngày mất của con gái rồi. Mình có muốn mang theo anh Bảo đi quét dọn cho nó không? Đốt vật hiến tế.
Đốt cái gì? Hôm nay không chi tiền. Con đòi đưa con trai đi. Không sợ báo hả? Bây giờ còn giả là mẹ gì? Tôi chỉ muốn đầu độc hắn. Ít ra thì tôi cũng muốn để lại cho con bé một xác nguyên vẹn. Nhưng chính bà đã đốt lửa. Lão tử bây giờ nhớ lại cái đêm đó nó gào thét âm thanh, còn nổi da gà nữa. Đây không phải là vì những năm gần đây mấy con búp bê lớn đều xảy ra chuyện sao? Tôi biết anh muốn có con trai. Trong bụng có báu vật. Mới đốt nó đi, anh không sợ ư? Anh không sợ báo ứng sao? Cái gì? Tôi bị chính cha mẹ mình thiêu chết sao? Tôi đột nhiên cảm giác như đêm đó lửa. Nó lại cháy trên người tôi. Đau quá. Quay lại, trong lúc mơ hồ, tôi nghe thấy giọng nói của búp bê. Sau đó, tôi quay lại cửa hàng đồ chơi. Hắn đỏ mắt, liên tục nôn ra nước trong cơ thể. La hết đau quá. Ngọt ngào và đau đớn, Thiên không muốn về nhà nữa. Tôi nằm trong vòng tay của dì tôi muốn khóc. Nhưng người bị thiêu thành cho không có nước mắt. Dì, tôi muốn trả thù. Tất cả họ đều đáng trách dưới ao. Các em bé ngoan, dì sẽ trả lại công lý cho các em. Để các em bé có thể đầu thai về nhà mới. Tôi nghe lời dì tôi là em bé ngoan, cho nên tôi trở về nhà, trở thành búp bê. Con búp bê này xấu quá. Tôi không cần nó nữa. Tôi muốn ăn Trâm Ân. Em trai tôi điên cuồng đập vỡ tôi. Tổ tiên nhỏ của tôi, đây là con búp bê mà bố đã mua với giá rất đắt ngày hôm qua. Làm sao con có thể nói không thì không? Đây là lần đầu tiên cha dịu dàng chạm vào tôi, lau bụi cho tôi. Sự oán giận trong tôi bắt đầu được khơi dậy. Tại sao tôi và nó đều là con của ông? Các ngươi có thể tàn nhẫn rất tôi nhưng lại cưng chiều với hắn. Chỉ vì tôi là con gái, nó là con trai sao? Sự tức giận khiến tâm hồn tôi bùng cháy dữ dội. Giờ khắc này tôi quyết tâm hủy diệt chính mình, cũng phải chết cùng họ. Đột nhiên mẹ xông vào. Bỏ con búp bê này đi. Đốt đi. Hắn kinh hoàng nhìn tôi, như thể nhìn thấy linh hồn bên trong con búp bê. Sao thế? Búp bê đắt như vậy nói vứt thì vứt. Đồ con hoang. Hôm qua ba người nhà Tào mua búp bê cùng chúng ta. Tất cả đều chết trên sông. Mẹ càng nói càng sợ hãi, nhìn tôi sợ hãi. Không phải anh không biết đâu, con gái lớn của gia đình họ bị dẫn xuống sông chết đuối. Chết đó, chỉ vì tư lợi thôi. Người ở làng bên cạnh kiếm tiền bằng hồn ma, dùng người chết dẫn người sống. Chính mình thiếu kiên nhẫn nhìn họ một cái. Đủ chưa? Tôi có thể không biết sao? Tôi là người đã giúp ấn đầu con bé đó đấy. Cha nó trả tôi 500 công khổ phí đây. Ba cứ nói mãi. Ba người họ chết không phải vì để cứu đứa trẻ đi bắt cá dưới nước sao? Ở đâu ra nhiều thần quý như vậy? Bố rõ ràng là không an ủi được mẹ. Hắn vẫn muốn vứt bỏ tôi, thậm chí đốt cháy tôi một lần nữa. Đáng tiếc là bố không muốn. Con gái sinh ngày 18 tháng 8 có thể đốt theo ý muốn. Con búp bê mua 818 là bảo bối của gia đình. Tôi đột nhiên không muốn làm như vậy nữa. Vậy thì quá dễ cho họ. Tôi muốn họ giống như khi tôi còn sống. Mỗi ngày đều sợ bị ám, cố gắng né tránh, nhưng vẫn không thể tránh khỏi số phận bị đốt cháy và bị bỏ rơi. Mẹ yêu của con. Bố, em trai, bố đã sẵn sàng chưa? Buổi tối với sự đồng ý của dì, tôi đưa bạn bè ở cửa hàng đồ chơi bay về nhà. Ban ngày em trai nói lủi lõm. Vậy thì để mô hình ăn Trâm Ân bị chiếm hữu. Thật sự thỏa mãn. Chúng tôi làm nó sợ đến mức khóc. Ha ha, cái này thú vị hơn nhiều so với rắc cho và đầu thai. Mẹ tôi theo tiếng nói để trấn an nó. Chúng tôi đã chuẩn bị sẵn dầu ăn rồi. Ở cửa chờ hắn. Tiếp theo là gạch. Mẹ bị ngã và ngất xỉu. Bố nghe thấy tiếng động cũng chửi thề đi ra. Lần này tôi lộ mặt và dẫn ông ta vào bếp. Hãy để váy hồng ép ông ta vào bể nước 1-2 lần, giống như ngày ông không ngừng làm nhấn đầu nó. Chúng ta chơi vui quá. Đáng tiếc là sắp sáng rồi. Người hàng xóm tốt bụng nghe thấy tiếng em trai gõ cửa. Lâu không ai trả lời. Đập vỡ cửa nhà tôi. Tôi biết hắn. Ông ấy là bố của Hạ Hạ. Hạ Hạ tội nghiệp vì sốt, bị ném xuống dưới gốc cây đa. Mọi người đều nói con cái không đáng tiền để chữa trị. Hôm đó trời mưa to, gió mạnh, nuốt mạnh cành cây. Hạ Hạ bị đập chết dưới gốc cây đa như vậy. Sau đó, tôi và dì đưa cô ấy về nhà. Hắn khóc lóc nói không muốn trả thù ba mẹ hắn, chỉ muốn làm búp bê yên tĩnh. Nhưng mẹ cô ấy có thai. Không có gì ngạc nhiên khi mua cô ta, nói muốn tìm bạn cho em bé trong bụng. Các người bị sao thế? Tại sao một người ở bên bể nước, một người nằm dưới đất? Đứa trẻ khóc cũng không ai quan tâm, vừa nói vừa đỡ mẹ lên, đặt trên ghế sofa, sau đó lại đi giúp bố. Mặt ông ấy ướt đẫm, sợ hãi nhìn con búp bê trên mặt đất. Mẹ hét lên, có ma, cứu chúng tôi. Họ đã trở lại để trả thù.